Netizen Trung Quốc tự nhận vơ khi thấy Tăng Duy Tân giới thiệu ca khúc mới bằng tiếng Trung. Kính chào các bạn khán giả của Netizen Đông Lào. Mới đây trên mạng xã hội Douyin, Tăng Duy Tân có đăng tải video có tiêu đề: Tôi đang trở lại với một bài hát mới, bạn có nghĩ rằng nó có thể trở nên phổ biến ở Trung Quốc không? Màn giới thiệu trôi chảy của Tăng Duy Tân đã khiến cư dân mạng Trung Quốc hết sức bất ngờ và đại bộ phận netizen xứ tỷ dân đều cảm thấy vô cùng thích thú và để lại nhiều bình luận khác nhau. Cùng netizen Đông Lào hóng xem phản ứng của netizen Trung Quốc nói gì về Việt Nam nhé. Làm sao anh ấy có thể nói tiếng Trung Quốc? Tôi nghĩ anh ấy đến từ Quảng Đông, tôi luôn nghĩ anh ấy đến từ Quảng Tây. Những bài hát Việt Nam anh ấy hát, thực ra bạn nói anh ấy đến từ Quảng Đông và Quảng Tây, anh ấy người Việt Nam. Việt Nam rất cần chúng ta, anh em họ hàng. Đây là tiếng phổ thông của An Huy. Trước đây tôi đã xem một buổi phát sóng trực tiếp cảnh An Huy bán đồ và tôi nghĩ anh ấy là người nước ngoài. Tôi cũng cảm thấy vậy. Tôi nghĩ đó là tiếng Trung Quốc, tiếng phổ thông ở An Huy rất nhiều, mỗi thị trấn mỗi khác. Khi còn học đại học, tôi thường gọi điện về nhà nói tiếng địa phương, họ nói tôi nói tiếng Nhật. Anh ấy là một nhạc sĩ tài năng và những bài hát của anh ấy rất hay. Hơn nữa anh ấy đến từ Việt Nam, thậm chí không phải từ Trung Quốc. Quảng Tây, Vân Nam cạnh Việt Nam là chuyện bình thường, nhưng tiếng Trung của anh ấy thực sự tốt, đây là sự thật. Học tiếng Việt dễ hơn học tiếng Âu, thứ tự từ của anh ấy cũng giống như tiếng Trung. Tôi cũng nghĩ anh ấy đến từ Quảng Tây, tôi là người dân tộc thiểu số ở Quảng Tây và tôi phải nói tiếng phổ thông để giao tiếp với các làng lân cận. Có sự khác biệt trong tiếng quan thoại địa phương của chúng tôi và sự khác biệt trong phương ngữ địa phương thậm chí còn lớn hơn. Bạn gần như có thể hiểu nghĩa chỉ bằng cách nghe đoạn nếu bạn ở gần. Việt Nam xưa sát Quảng Tây, tôi biết, ý tôi là mọi người hát những bài hát Việt Nam. Không phải Quảng Tây đúng không? Ngày xưa là Việt Nam, cùng một đường biên giới. Tôi nói rằng mọi người đều nói về việc hát các bài hát Việt Nam và họ cũng nói rằng họ đến từ Quảng Tây và Quảng Đông. Tôi biết rằng Việt Nam nằm cạnh Quảng Tây và Vân Nam. Anh không nói gì sao lại tức giận như vậy? Họ đều là người châu Á và họ trông giống nhau. Tiếng Quảng Đông giống tiếng Việt, đúng, Việt Nam giống như Quảng Tây, Việt Nam phát triển sẽ như Quảng Đông. Tôi nghĩ anh ấy đến từ Hà Nam, chỉ có kẻ ngốc mới nghĩ mình đến từ Hà Nam. Quảng Đông, Quảng Tây xưa thuộc Việt Nam là chuyện bình thường, Trung Quốc không thích kiểu xuất hiện này sao? Có gì lạ khi anh ấy nói tiếng phổ thông khi học ở Trung Quốc? Hầu hết người dân ở phía gần Quảng Tây của Việt Nam có thể nói tiếng Hoa, tiếng địa phương và tiếng Choang. Vì vậy, lý do tại sao các bài hát của anh ấy rất phổ biến ở Trung Quốc. Nhiều người Việt Nam nói được tiếng Trung. Nhiều người Việt Nam nói được tiếng Trung Quốc. Tôi đã chú ý đến một số người Việt Nam thông thạo tiếng Trung Quốc. Họ là Tăng, có vẻ như cùng họ của chúng tôi. Mọi người trong công ty Việt Nam của chúng tôi nói tiếng quan thoại rất tốt, tiếng Quảng Đông vẫn chuẩn. Họ nói đã học tiếng Trung nhiều năm. Nói được tiếng Trung không có nghĩa là anh ta là người Trung Quốc. Tương tự, nếu một số dân tộc thiểu số không nói được tiếng phổ thông thì anh ta không phải là người Trung Quốc. Thêm vào đó, một số người ở Móng Cái, Việt Nam, đối diện với Đông Hưng bên kia sông, cũng nói tiếng địa phương như Đông Hưng. Chúng tôi tự gọi mình là tiếng Quảng Đông như tiếng mẹ đẻ. Những người có thể nói tiếng phổ thông bản địa, người Việt ở Đông Hưng giao tiếp với người dân địa phương bằng bản ngữ rất trôi chảy, làm thế nào anh ấy có thể nói tiếng Trung Quốc? Nhiều người Việt Nam cũng có thể nói tiếng Hoa và tiếng Quảng Đông. Tôi thực sự không biết nhiều tiếng Quảng Đông, biên giới với Việt Nam không phải là khu vực nói tiếng Quảng Đông, anh học ở Thượng Hải. Việt Nam gần Quảng Tây, tôi nghĩ anh ấy đến từ BGE, Quý Châu. Nơi bông gạo mọc là vùng đất của Vương quốc Nam Việt, giọng này giống Quảng Tây gần Việt Nam hơn. Anh chàng này nói tiếng Trung giỏi hơn Ada Choi, bạn thực sự đã kéo Ada Choi xuống nước. Nền âm nhạc Trung Quốc sa sút đến mức nhường chỗ cho ca sĩ Việt Nam phát triển, có bài hát nào có thể nghe được trong nền âm nhạc Trung Quốc trong 10 năm qua không? Trong 20 năm qua, nền âm nhạc Trung Quốc có rất ít bài hát có thể nghe được. Nhiều bài hát kinh điển ngày xưa giờ bị phát hiện đạo nhạc từ nước ngoài, thậm chí còn được mang về nguyên vẹn,
không có ca sĩ nào sau Châu Kiệt Luân. Này, chúng ta đã từng cười Việt Nam là những người bắt chước, bây giờ thì sao? Hành vi kinh doanh thị trường, tại sao không thể thu hút người tài? Có vấn đề gì không? Nền âm nhạc Trung Quốc bây giờ như thế nào? Ở chỗ của chúng tôi, nhiều người Việt Nam đã kết hôn và họ nói tiếng phổ thông rất tốt. Quảng Đông, Quảng Tây và Việt Nam từ xa xưa đều là một quốc gia, lập nên vương quốc Nam Việt hùng mạnh với kinh đô là Phiên Ngung. Cũng giống như sự khác biệt giữa hát các bài hát tiếng phổ thông và nói tiếng phổ thông, bởi vì trường đại học anh học ở Tứ Xuyên. Một số ngôi sao Hồng Kông Quảng Đông cũng có kiểu giọng này. Có lẽ anh ấy chỉ mấp máy môi thôi, giọng nói của người khác, anh không biết Quảng Tây cách Việt Nam một con sông sao. Các ca sĩ Hồng Kông cũng có cách phát âm tương đối chuẩn khi hát nhưng lại không nói được tiếng phổ thông. Không ngạc nhiên khi nhiều người Việt cũng nói được tiếng Quảng Đông, mọi người cũng thích vậy. Anh học ở Thượng Hải, phương ngữ tiếng Việt tương tự như phương ngữ Trang Quảng Tây. Đừng nói với chúng tôi những người biên giới ở biên giới Trung Việt ở gần Quảng Tây, chúng tôi có cùng một tổ tiên với Việt Nam. Cũng như Quảng Đông và Quảng Tây, hát cũng chuẩn nhưng nói chưa chuẩn lắm, tiếng quan thoại không chuẩn vì bạn không học vài năm, nhưng nếu bạn đã học đại học, bạn sẽ không thể nói tiếng quan thoại như những người nổi tiếng trên mạng nói. Cư dân mạng ở Quảng Đông cũng đừng cười, Quảng Đông và Quảng Tây cũng vậy. Tôi không nghĩ Quảng Đông giống với Quảng Tây của bạn, tôi nghĩ Quảng Tây của bạn giống như Việt Nam. Quảng Đông và Việt Nam được ngăn cách bởi Quảng Tây, cảm ơn bạn. Người Quảng Tây gần với người Việt Nam hơn người ở Trung Quốc. Tôi đã nghĩ anh ấy là một anh chàng Quý Châu, cho đến khi anh ấy nói rằng anh ấy đã hát Dạ Vũ, và ngay lập tức cảm thấy anh ấy đẹp trai và quyến rũ. Không cần phải nói, giọng Việt Nam thực sự hơi giống Hải Nam, Vân Nam, tại sao không phải là Quảng Tây? Đừng nói những chủ nghĩa dân tộc địa phương này, dân tộc của họ là người Kinh và phát âm là tiếng Việt. Câu nói của bạn không tồn tại ở Việt Nam và nó sẽ khơi dậy sự phẫn nộ của người khác. Dân tộc chính ở Việt Nam là dân tộc Kinh, giống như dân tộc chính ở Trung Quốc là dân tộc Hán. Và ngôn ngữ Việt Nam bị chi phối bởi tiếng Kinh, tức là việc sử dụng âm Hán Việt trong tiếng Việt có rất nhiều liên quan đến tiếng Trung Quốc cổ đại. Họ là người Việt Nam đích thực, tôi không nói là không phải vậy. Âm nhạc của đối thủ rất mạnh, còn nền âm nhạc của tôi vẫn đang kêu meo meo, bây giờ nó đang là đào, đào, đào. Họ của người Việt Nam cũng giống như ở Trung Quốc, ngoại trừ việc họ sử dụng bình âm cho các ký tự của họ, điều đó có nghĩa là khi dịch sang tiếng Trung Quốc, Lý, Hoàng và Nguyễn là những họ phổ biến nhất của họ và một vài người có một số mối quan hệ.